Hello và xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ review cho các bạn một bộ phim hành động kịch tính, bộ phim mang tên Into the Dead. Nhân vật chính của chúng ta là một người đàn ông tên James. Anh từng tham gia quân ngũ và bây giờ anh làm nhiều việc khác để kiếm sống và mưu sinh. Anh từng có vợ anh tên Clary. Nhưng vợ anh đã mất nên anh chỉ còn con gái. Con gái anh tên Maggie. Để có tiền nuôi con gái thì anh đã nhận làm thêm nhiều việc, thậm chí phải đi bôn ba nhiều nơi để làm việc. Anh liền nhờ em gái của anh là Helen trông Maggie giúp anh trong khi anh đi công tác. Nhưng không may biến cố đã xảy ra, trái đất đã xảy ra tận thế do mọi người biến thành thây ma. Biết tin, James liền lên xe tải đi tìm vật tư, thứ duy nhất anh có thể liên lạc với gia đình là bộ đàm. Trên đường trở về, Helen liên tục gọi đàm cho James, còn anh thì cố gắng lái xe nhanh nhất có thể để về đến nhà. Bất ngờ có một chiếc xe ô tô con lái ẩu đi ngược chiều xe anh khiến anh phải bẻ lái để né chiếc xe, và vô tình đã đâm phải một thây ma đứng ngay giữa đường khiến anh lệch tay lái và cả xe tải bị lật nhào. Xe tải lăn 1 vòng, 2 vòng, 3 vòng, 4 vòng cho đến khi James bất tỉnh thì thôi. Tỉnh lại sau vụ tai nạn, xung quanh anh bị bao vây bởi thây ma. Anh nhanh chóng định thần và bỏ ra ngoài. Nhưng anh vẫn không quên cầm theo bộ đàm và tấm ảnh chụp hình em gái và con gái anh là Helen và Maggie. Dù bị thây ma bao vây nhưng với kỹ năng anh có kèm theo một khẩu súng ngắn đeo hông, anh đã thoát được ra và nhanh chóng chạy bộ. Anh báo với Helen về vụ tai nạn và kêu cô đưa Maggie về chỗ cha của James và Helen và cố thủ ở đó. Còn James, anh quyết định chạy bộ để về nhà và cuộc hành trình đầy nguy hiểm của anh bắt đầu. Take Megan and Dad and barricade the windows like we practiced. Helen, I'll get to you. Trong lúc James đang chạy bộ đến, thì Helen, cô dẫn Maggie đến nhà bố cô và cố thủ trong căn nhà gỗ. Nhưng thây ma đến ngày càng đông, không may bố của James và Helen bị thây ma cắn. Ông đã phát điên và tấn công Helen và Maggie. Vì sự an toàn của Maggie, Helen đã nổ súng bắn chết cha mình. Lúc James gọi cho Helen thì chỉ nhận được tin cha anh đã chết. Anh vô cùng đau đớn nhưng vì gia đình đang cần anh vẫn phải chạy tiếp. Sau cái chết của bố mình, Helen quyết định đưa Maggie ra ngoài và lấy một chiếc xe ô tô và phóng đi, nhưng được một thời gian thì xe hết xăng. Helen dừng xe tại Fulbright và đưa Maggie vào một căn nhà gỗ để nghỉ ngơi, còn cô cố gắng tìm con xe khác để đi tiếp. Còn James, sau khi nhận tin Helen đang ở Fulbright, anh quay đầu và tìm đường chạy bộ đến đó. Anh quyết định chạy trên đường tàu hỏa để đến Fulbright. Theo đường tàu James chạy, mặc dù biết việc đến Fulbright nhanh chóng là không dễ dàng gì, nhưng anh vẫn nỗ lực vì gia đình. Tại một diễn biến khác, có một trung đoàn đang ở trên máy bay và họ được lệnh bay về căn cứ. Nhưng trong chuyến bay, trung đoàn đó đã gặp nạn, cơ trưởng lái máy bay bị nhiễm bệnh và tấn công các chiến sĩ. Trong lúc hoảng loạn, mọi người theo lệnh trung sĩ nhảy xuống rừng. Có người rơi xuống rừng, có người xuống đầm lầy. Và nhân vật đáng nói ở đây chính là hạ sĩ Gracher. Cô vừa đáp đất sau vụ rơi máy bay. Cô nhanh chóng tìm các thành viên để tập hợp họ lại. Sau khi tập hợp được một nhóm gồm 5 người kể cả cô, họ bắt đầu đi tìm trung sĩ John. Nhưng không may, họ tìm thấy trung sĩ John chết trên cây khi vừa mới nhảy dù xuống. Vì sau những vụ việc xảy ra, các thành viên trong nhóm thường xuyên xảy ra cãi vã vì họ đã mất niềm tin vào chỉ huy. Những người trong trung đoàn người thì bị giết bởi thây ma, người thì tự sát hại đồng đội của mình. Nhưng Gracher vẫn cố gắng hòa đồng và chỉ huy những thành viên còn sống sót đến nơi an toàn. Cô đưa đồng đội đến chỗ máy bay rơi với hy vọng chỉ huy sẽ đến cứu. Nào ngờ cô bị dội một gáo nước lạnh khi nghe tin căn cứ an toàn đã bị thây ma chiếm. Do chỉ huy không đến cứu, cô định dẫn các binh sĩ đến chiến trường gần đó để tìm vật tư thì mâu thuẫn xảy ra, các binh sĩ liền rời khỏi nhóm, đường ai người đó đi. Gracher vẫn không từ bỏ ý định, cô một mình đến một khu chiến trường và may mắn đã tìm thấy nhiều vật tư, còn có cả một chiếc xe kèm súng gắn bệ. Lúc này, đồng đội lần trước tách đoàn mới gọi cho cô và cầu cứu. Gracher không hề trách họ mà quay lại đón. Nhưng chỉ còn một người sống sót trong nhóm sau khi tách đoàn. Cô sai người lính còn sống sót đó lái xe, còn cô dùng súng gắn bệ diệt thây ma trên đường đi. Còn về phía James, anh vẫn đang chạy thục mạng trên đường tàu để đến Fulbright. Lúc này, Helen và Maggie trong lúc đi tìm phương tiện đi lại thì cô gặp một khu căn cứ quân sự gần đó. Cô mừng rỡ báo tin cho James và James yêu cầu cô vào đó tìm sự giúp đỡ. Còn Gracher,
Sau khi lên xe đi được một lúc thì xe gặp tai nạn. May mắn thay chỗ cô tai nạn lại đúng khi căn cứ quân sự Haywood, căn cứ mà Helen đang đến. Ở trong khu căn cứ đó có một trung đoàn khác đang đóng quân ở đó. Sau khi thấy vụ tai nạn của Crusher, họ liền đến giúp hạ sĩ và người lính còn lại kia. Ngoài ra họ còn tiếp đón Helen và Maggie. Sau khi hạ sĩ Crusher tỉnh, cô sẽ là chỉ huy ở đây vì cô là hạ sĩ. Và từ đó cô chỉ huy một nhóm gồm gần 10 người và cô hứa sẽ bảo vệ Helen và Maggie. Còn James, anh vẫn tiếp tục chạy đến Fulbright sau khi biết Helen và Maggie đã an toàn. Nhưng do không thể ở đó lâu, hạ sĩ Crusher đã ra lệnh sẽ đến CDC Headley và sẽ khởi hành lúc 5 giờ sáng. Biết tin, Helen liền gọi cho James và thông qua bộ đàm, hạ sĩ Crusher đã nói cho James biết kế hoạch và hạ sĩ không thể chờ anh. James biết vậy nên anh quay đầu chạy bộ đến Headley. Vào 5 giờ sáng, hạ sĩ Crusher chỉ huy mọi người đi đến Headley. Còn James, anh chỉ có thể quay đầu chạy đến CDC Headley và mong ngóng tin tức từ Helen. Bỗng trong khi di chuyển, nhóm của hạ sĩ bị thây ma tấn công, và không may Maggie đã bị thây ma cắn vào tay. Còn James khi gọi cho Helen thì chỉ nghe thấy sự hỗn loạn từ bộ đàm. Điều đó làm anh vô cùng lo lắng. Sau đó, anh vừa chạy vừa gọi cho Helen liên tục, lúc thì mất sóng, lúc thì không có ai trả lời, càng làm cho anh lo lắng thêm. Just fucking respond. Ah, fuck. Sau một hồi gọi đi gọi lại, cuối cùng Helen cũng trả lời. Cô bảo Maggie bị thây ma cắn vào tay, nên hạ sĩ quyết định chặt tay cô bé để giữ mạng sống cho Maggie. Nghe đến đây, anh đau đớn vô cùng. She's lost a lot of blood, but they say she'll be okay. Oh my God. My baby girl. Mặc dù đau đớn nhưng điều đó thúc đẩy anh phải nhanh hơn. Chỉ cần Maggie còn thở là còn hy vọng. Nhưng khi anh đi qua một ngọn nói, bộ đàm của anh có người gọi nhưng sóng khá yếu. Anh liền chạy đi tìm sóng. Cuối cùng cũng trả lời, người đó nhờ James đến cứu trong căn cứ có tên Osborne ở lưng chừng núi. Nhưng vì James đang rất vội, anh toan từ chối thì người bên kia bộ đàm nói sẽ cho anh đạn dược, phương tiện thậm chí cả trực thăng cho James nếu cứu. James do dự nhưng anh nghĩ nếu có trực thăng thì chắc chắn sẽ đến được chỗ con gái nhanh hơn. Ngoài ra đi hai người cũng tốt hơn một người nên anh đồng ý. Trên đường lên ngọn núi, người bên kia bộ đàm giới thiệu ông tên Russell, có thể gọi ông là Rusty. Hai người nhanh chóng làm quen nhau. Rusty liền bắn pháo sáng để James dễ dàng định vị hướng đi. Nhưng điều đó làm thu hút nhiều thây ma xung quanh. Do thây ma quá đông, Rusty bị dồn vào đường cùng. May mắn ông nhanh trí dùng thuốc nổ đánh sập khu đó để ông thoát ra. Khi James gọi cho thì biết Rusty đã thoát khỏi căn cứ và đang leo lên một căn cứ khác ở đỉnh núi. James đành phải đi lên đỉnh. Trước khi qua đỉnh anh có qua Osborne để tìm xem có ai sống sót không. Nhưng không có ai, anh chỉ nhặt được một khẩu phóng lựu cũ của Rusty đánh rơi. Rusty có kể cho James nghe về căn cứ ở đây đã xảy ra chuyện gì. Rời khỏi căn cứ, James nhanh chóng trèo lên đỉnh núi, nhưng không dễ dàng gì, càng lên cao càng lạnh. Trên đường đi, Rusty và James liên tục trò chuyện với nhau. Nhưng khi Rusty đến căn cứ trên đỉnh núi, nơi đó cũng rất đông thây ma, Rusty lại lần nữa dồn vào đường cùng. Tự nhiên, ông như cảm động vì tấm lòng của James. Anh khuyên James nên tránh xa nơi này và có một kho đạn ở căn cứ trên đỉnh, James có thể đến. Rồi ông thú thật là ông đã nói dối tất cả, ông không biết lái máy bay hay gì cả. Rồi Rusty cúp đàm sau khi chúc phúc cho James. James nghe xong thì thất vọng vô cùng. Nhưng anh vẫn phải chạy lên căn cứ trên đỉnh vì bão tuyết bắt đầu đến. Nhưng anh không thể nhìn được đường vì bão tuyết. Vì lạnh và rét, anh lôi bộ đàm ra và gửi lời nhắn với Helen và Maggie. Nhưng đúng vào lúc tuyệt vọng này thì từ căn cứ có một quả pháo sáng bắn lên. James nhanh chóng định thần và chạy đến. Quả nhiên, anh đã đến được căn cứ. Sau khi tiếp tế đạn dược, đúng lúc bão tuyết tan, anh liền rời khỏi căn cứ. Rồi anh báo tin cho Rusty qua bộ đàm, nhưng không có ai trả lời. Anh chào Rusty và tìm đường xuống núi.
Nhưng trên đường anh đi xuống, anh lại gặp phải bão tuyết. Nhưng từ xa, anh nhìn thấy một bóng người, anh ra sức gọi nhưng không may anh bước hụt và rơi xuống một thung lũng. Tỉnh dậy, anh chạy dọc theo thung lũng và tìm đường thoát. Nhưng đi đến cuối thung lũng thì đường cụt. Bất ngờ, có một cây pháo sáng rơi xuống vào một sợi dây thừng. Nhờ đó anh có thể trèo lên và người cứu anh không ai khác là Rusty. Hai người gặp nhau và cùng nhau rời khỏi ngọn núi này. Rusty bảo James cùng nhau đến cầu Silverside để xuống núi. James nghe theo nhưng cũng do dự vì sợ Rusty níu chân James khi anh đi cứu con gái. Hai người cùng nhau men qua núi. Thì bão tuyết đến, do không thể đi được vì trời lạnh mà cũng sắp tối rồi. Rusty kêu James nghỉ chân qua đêm mặc dù James không muốn nghỉ một chút nào. Hai người chui vào một cái xác máy bay rơi và đốt lửa trong đó. Rusty bảo James cứ ngủ còn ông sẽ trông. James nằm xuống và luôn muốn sẽ rời khỏi đây càng sớm càng tốt. Bình minh đến, do Rusty ngủ quên, James từ từ tỉnh giấc thì phát hiện thây ma đã ở xung quanh. James chưa kịp phản ứng thì Rusty đã lấy súng trường bắn chết con thây ma đang ở cạnh James. Hai người nhanh chóng rời khỏi đó và chạy về hướng cầu Silverside. Sau khi thoát nạn, James vô cùng tức giận với Rusty và James quyết định đường ai người đó đi. Anh đến thị trấn Silverside, xung quanh có rất nhiều thây ma bị đóng băng do trận bão tuyết. Anh nhanh chóng chạy qua bọn chúng. Nhưng không may, băng đang tan chảy vì trời quá nóng, thây ma dần dần di chuyển được. Chúng định nhảy sổ vào đánh hội đồng James thì Rusty lái xe đến cứu James. Trên xe có một khẩu súng gắn bệ. Rusty lái còn James bắn. Rusty đánh võng và nhanh chóng vượt qua tất cả chướng ngại vật. Từ xa, James đã nhìn thấy cây cầu, nhưng do mất tập trung, Rusty đã để một thây ma bò lên cửa kính. Rusty đánh lái làm đầu xe đâm vào thành cầu và hất văng James ra ngoài. James bò dậy thì thấy Rusty bị xe đè lên chân. Mặc dù anh cố giúp ông nhưng vô vọng. Biết mình sắp chết, Rusty lấy bật lửa châm bom và kêu James chạy đi. Và một tiếng nổ vang lên, Rusty đã chết, còn James, anh theo cây cầu và xuống được khỏi núi. Đến chân núi, anh lấy một tấm gỗ dùng dao khắc chữ Rusty lên làm một ngôi mộ để cho Rusty an nghỉ. Còn mình thì bước đi, tiếp tục hành trình tìm con gái. James tiếp tục chạy về hướng Headlight, sau khi biết được con gái vẫn an toàn trong nhóm của hạ sĩ. Anh liền chạy liên tục, chạy suốt cả một ngày. Cho đến hôm sau, lúc trời gần sáng, anh vô cùng mệt mỏi. Bỗng bộ đàm anh phát ra giọng nói của một người lính thuộc tổ hợp núi John Brick. Anh liền chạy đi tìm sóng. Anh càng chạy vào thì bộ đàm nói càng rõ. Khi anh đến một vách núi, anh liền nhìn xuống thì thấy một căn cứ. Anh liền trèo xuống và đến trước cửa căn cứ. Chiếc camera nhìn thấy anh và loa bắt đầu phát ra giọng nói của một người lại. Ông ấy sai James mang chiếc thẻ màu vàng trên ngực của đồng nghiệp ông xuống dưới căn cứ này. James có chút do dự nhưng cũng đồng ý vì anh nghĩ sẽ có thể cứu được ông ta. Ngoài ra, anh cũng nhặt được một khẩu súng trường bắn đạn siêu âm. Anh xuống căn cứ thì người lạ từ loa nói rằng ông là tiến sĩ Lang. James được Lang chỉ dẫn qua những chiếc loa trong căn cứ. Lang sai James đến phòng thí nghiệm bảo mật thông qua hành lang tối và thang máy. Đến nơi, Lang sai James cắm thẻ vào bảng điều khiển thì bỗng hệ thống kích hoạt chế độ giam giữ khẩn cấp trong vòng 10 phút nữa. Lúc này, James mới biết mình bị lừa. Tên Lang chỉ muốn lợi dụng anh để đóng cánh cửa chính của căn cứ vì trong đây có những thứ không được phép tiết lộ trên mặt đất. James không tốn thời gian để thuyết phục Lang đi ra ngoài. Anh chỉ có 10 phút nên anh nhanh chóng chạy ra ngoài. Anh chạy đua với thời gian. Nhưng may mắn đúng vào giây cuối thì anh chui ra ngoài được. James thở phào nhẹ nhõm. Lúc này Lang thông qua chiếc loa chúc mừng và cảm ơn James vì đã liều mạng vì ông. Lang chúc James may mắn và đạt được những gì James muốn. Còn Lang ở trong căn cứ tối, điện cũng dần bị ngắt, Lang ở trong đó và chờ chết. Còn James, anh lôi ra bức ảnh chụp Helen và Maggie. Anh nhìn về phía bình minh và tràn trề hy vọng. Anh lại tiếp tục hành trình của mình. Về phía Helen, hạ sĩ đã đưa mọi người đến được CDC Headlight nhưng không may, ở đó chẳng còn ai sống sót cả. Thất vọng, Ratcher cho quân nghỉ ngơi một thời gian và ngồi nghĩ kế hoạch tiếp theo. Lúc này, James vẫn đang cố đến CDC Headlight. Rồi khi James gọi được cho Helen, cô vô cùng tức giận và mắng James. Cô bảo anh là người không quan tâm gì đến gia đình, nhưng James cũng hiểu, anh chỉ nghĩ rằng mình đang làm những điều tốt nhất cho con gái sau khi vợ không còn nữa. Sợ James nghĩ quẩn, Helen liền nguôi giận và xin lỗi James. James cũng biết rằng gia đình rất cần mình nên anh đang cố hết sức.
Lúc này, Ratcher đã gọi được cho một chiếc máy bay đến sân bay Headley để đón họ đi. Rồi hạ sĩ lại yêu cầu mọi người đến sân bay Headley để được giải cứu. Nhận tin, nhóm của hạ sĩ bắt đầu di chuyển đến sân bay. Helen cũng báo tin này cho James biết. James biết liền nhanh chóng quay đầu đến sân bay Headley. Airfield north of here. That's good news. I'll try and meet you there. Trong khi nhóm của hạ sĩ di chuyển đã gặp rất nhiều khó khăn, thậm chí có người phải bỏ mạng, nhưng họ vẫn phải cố gắng đến được sân bay Headley. Còn James, anh đang cố gắng đến sân bay. Sau một hồi, James cuối cùng cũng đến CDC Headley, nơi mà Helen vừa mới ở. Anh nhanh chóng chạy đến sân bay nhanh nhất có thể, mặc dù công việc đó khá bất khả thi. Anh có nói với Helen rằng nếu có cơ hội thì phải rời đi ngay, bảo vệ Maggie và không cần đợi anh. James tiếp tục cố gắng chạy đến sân bay. Lúc này, hạ sĩ đã dẫn Helen và Maggie đến được sân bay. Họ đang chờ chuyến bay đến để cứu họ. Helen lúc này rất lo cho James, sợ anh không đến kịp. Lúc này, James vẫn nỗ lực chạy, nhưng có vẻ không thể kịp. Anh gọi cho Helen, nói xin lỗi và chào tạm biệt con gái của mình, hy vọng con có thể an toàn. Nhưng anh vẫn chưa từ bỏ vì đã gần lắm rồi, chỉ cần tiếp tục nỗ lực. Trên đường đến sân bay, anh đã nhìn thấy chiếc máy bay giải cứu bay qua. Mặc dù biết là không kịp nhưng anh vẫn hy vọng. Tưởng mọi chuyện sẽ kết thúc như vậy thì ai ngờ, chiếc máy bay giải cứu lại bị rơi ngay ở sân bay. Vụ nổ đã thu hút thây ma. Trong cuộc chiến này quân đội của Ratcher đã chiến đấu. Nhưng thây ma vô cùng đông, rất nhiều binh sĩ mất mạng. Hạ sĩ đã đứng ra bảo vệ cho Helen và Maggie và hạ sĩ đã đưa được Helen và Maggie rời đi an toàn. Còn James, anh vô cùng lo lắng vì bộ đàm mất tín hiệu, anh không thể liên lạc được. Anh liền chạy đến sân bay thì cũng chỉ còn lại đống hoang tàn. Rời khỏi sân bay, James vô cùng lo lắng, sợ hãi, anh gọi đi gọi lại. Nhưng không may, anh bị một đàn ngựa húc làm rơi bộ đàm xuống đất, bộ đàm của anh bị lỗi và mất liên lạc. James tiếp tục chạy thì gặp một rạp xiếc, anh đi vào trong thì gặp một con hổ Mã Lai đang bị xích. Anh liền tháo xích cho nó tự do. Con hổ liền chạy vụt mất, nhưng tưởng nó đi rồi ai ngờ, con hổ liên tục quấn quýt bên James, dù anh đuổi thế nào nó cũng không đi. James lúc này chỉ cố gắng sửa bộ đàm. Bỗng đi cùng con hổ một lúc thì thấy hổ nhìn vào tấm biển quảng cáo rạp xiếc, nó như muốn nói với anh điều gì đó. Hổ Mã Lai liền dẫn anh đến một con tàu hỏa chở thú xiếc. James lúc này hiểu ra là hổ Mã Lai lạc mất bạn nó và nó cần James giúp. James theo dấu chân của con hổ, chúng dẫn anh vào một khu rừng. Lúc này trời bắt đầu có sét đánh, bất ngờ có một tia sét đánh suýt trúng anh làm anh ngã nhào về phía sau. Hổ Mã Lai đến cạnh để giúp anh đứng dậy. Do sét đánh nhiều khiến cả rừng bốc cháy. Cả khu rừng trước mặt James thành biển lửa. Dù không muốn vào đấy nhưng hổ vẫn kéo James vào trong để cứu bạn nó. Vào trong khu rừng bị bốc cháy, xung quanh nóng rực, theo chân con hổ, nó dẫn anh đi để giúp. Mặc dù rừng cây đang cháy nhưng thây ma trong rừng rất đông. Đang đi thì bộ đàm anh phát ra giọng nói liên tục nói về ngày tận thế, giống như Rusty đã từng nói. Hắn là Barton liên tục nói về sự tận thế. James cũng chẳng quan tâm nên tiếp tục chạy. Cuối cùng cũng đến nơi, có một con hổ trắng bị một thân cây đè. James nhanh chóng nhấc cây ra và giúp hai con hổ chạy thoát. Nhưng khi James chạy ra, thì anh thiếu oxy nên ho liên tục. Bất ngờ một cái cây đang cháy đổ vào người anh khiến James bất tỉnh. Lúc sau anh tỉnh dậy, anh đã có một giấc ngủ thoải mái. Hóa ra, hai con hổ đã kéo anh ra chỗ an toàn. Sau khi tỉnh, anh thấy bóng dáng của hai con hổ chậm chậm đi mất. Anh vẫy tay chào và lôi bộ đàm ra sửa. Nhưng lần này lại sửa thành công, anh gọi cho Helen và có kể cho cô nghe những gì xảy ra. Đi được một lúc, anh liền hỏi Helen đang ở đâu. Cô nói nhóm của cô đang gần thị trấn Promise nên sẽ đến đó. Mặc dù đó là thị trấn của lão truyền giáo điên Barton nhưng ít ra họ là người nên quyết định đến đó. James nghe xong nửa mừng nửa lo. Nhưng mọi người đâu biết rằng, ở thị trấn Promise có một giáo phái bị lãng quên và Barton là người nắm quyền ở đó. Cụ thể thì trong lúc Helen đang đến Promise thì ở đó có một thành viên tên Isaac. Anh đang cầu nguyện xin Chúa ban cho anh sức mạnh và lòng tin trong mắt Chúa. Thì mẹ bề trên đến gặp anh, bà tên Faith.
Bà nói sáng có 4 thành viên đi kiếm củi thì đã lạc mất một thành viên tên Abigail. Bà sai Isaac đi tìm cô bé. Nếu thành công thì anh sẽ nhận được sự tin tưởng của linh mục Barton. Ngoài ra trang bị của anh cũng được chuẩn bị đầy đủ. Với cây nỏ thánh thần, anh nhanh chóng ra khỏi Promise đi tìm Abigail. Đến khu rừng lấy củi, anh nhìn thấy một chiếc rìu và một mảnh áo. Anh nhanh chóng đi về phía tây. Đi một lúc anh thấy rất nhiều thây ma bị giết bằng dao. Đúng lúc này, có một con quạ bay về phía cánh cổng của một nhà máy. Anh tưởng Chúa chỉ đường cho nên anh đi theo, ai dè đúng thật. Anh thấy Abigail đang cậy khóa một con xe ô tô như kiểu cô đang muốn trốn thoát khỏi đây. Bất ngờ cô gặp Isaac, cô liền quay đầu chạy vào nhà máy, tay cầm dao. Isaac đuổi theo nhưng rất khó để bắt kịp cô. Anh liền gọi cho bề trên, bà nói Abigail không tự nguyện quay lại vì cô bé đã lầm đường lạc lối. Bà yêu cầu Isaac phải bắt cô ấy về bằng được. Isaac chỉ có thể làm theo, mãi sau anh mới bắt kịp Abigail. Cô đang đứng trước một khu vực đã xảy ra tai nạn liên hoàn. Isaac vẫn thuyết phục cô quay về nhưng cô từ chối. Cô kể rằng cô cũng từng gặp nạn ở đây cùng nhiều người khác. Lúc đó, Barton đã cho cô vào giáo phái này, còn những người khác không tham gia đã bị Barton sai người đến sát hại. Điều đó làm Abigail không chịu nổi. Barton nói sẽ bảo vệ mọi người khỏi ngày tận thế nhưng kẻ nào làm phật ý ông sẽ phải chết. Cô không chấp nhận sự giả dối đó. Isaac nghe xong liền gọi cho bề trên thì Barton lại nghe máy. Ông sai Isaac giết Abigail vì đã lầm đường lạc lối, làm trái ý ông. Nếu Isaac giết Abigail thì sẽ có vị trí quan trọng trong hàng ngũ thân cận của Barton. Nhưng sao Isaac có thể, anh đã giả vờ giết Abigail rồi thả cô đi. Sau đó anh quay về kể với Barton rằng anh đã giết Abigail và bỏ xác lại. Nhưng Barton vô cùng tinh danh, hắn đã sai một kẻ khác đến theo dõi Isaac và đã tóm Abigail về. Bại lộ, Barton liền trừng phạt Isaac rồi nhốt anh trong căn nhà gỗ. Đúng lúc đó hạ sĩ dẫn Helen và Maggie đến Promise, Barton lại tỏ ra như chưa có chuyện gì và tiếp đón họ. Sau khi Helen đến Promise, cô báo tin cho James. James thở phào và nhanh chóng đến Promise. Nhưng tưởng mọi chuyện êm xuôi, trong lúc James vẫn đang chạy đến Promise thì ở đó, Barton đã lôi những ai làm phật ý ông lên giàn hỏa thiêu, trong đó có cả Abigail và Isaac. Thấy vậy, hạ sĩ Gracher liền ra ngăn cản nhưng lại bị bọn chúng bắt đi mất. Helen vô cùng sợ hãi và trốn trong một căn nhà gỗ. Cô liền báo cho James. James thấy không an toàn khi ở đó nên anh nhanh chóng tăng tốc đến thị trấn. Bất ngờ thị trấn Promise bị thây ma tấn công, mọi người chiến đấu và chết dần. Helen không thể đi đâu nên chỉ trốn trong nhà cùng Maggie. Helen gọi cho James, anh vô cùng lo lắng và nỗ lực chạy đến cứu. Nhưng đi một lúc không thấy Helen gọi đàm, hạ sĩ Gracher cũng mất tích. James vô cùng lo lắng, anh gọi liên tục, bất ngờ tên Barton lại trả lời anh qua bộ đàm của Helen. Hắn nói hắn đang giữ em gái và con gái James. James tức giận chửi hắn nhưng cũng vô vọng, anh chỉ có thể chạy nhanh đến Promise và khả năng tuột mất Helen và Maggie là rất cao. Vừa đi, Barton liên tục làm nhảm. Hắn quan niệm rằng, thây ma cũng là con người, nhưng chúng là hiện thân của quỷ dữ. Nếu muốn giết người thì phải cầu nguyện trước khi giết hoặc phải sử dụng những vũ khí của thánh thần như cái nỏ của Isaac. Nếu không sẽ bị Chúa Trời phán quyết. Và Barton bảo rằng Helen đã giết quá nhiều người nên hắn phải phán quyết. Nếu hắn giết cô ta thì có nghĩa là sẽ thay cô ta chịu tội cho Chúa Trời, cho quỷ dữ. James biết đó chỉ là sự mê tín nhưng anh không làm gì được, vì Barton nắm kiểm soát ở Promise, anh chỉ có thể chạy đến đó và giải cứu Helen và Maggie chứ cũng chẳng thương lượng được với hắn. Cuối cùng thì James cũng đến trước thị trấn Promise. Anh nhìn thấy một chiếc trực thăng, anh cố gắng gọi cứu nhưng vô dụng, anh liền lấy đàm gọi cho Edos xin cứu giúp anh. Nhưng anh không đợi phản hồi, anh cầu nguyện và sồn vào Promise. Mặc dù thây ma rất đông nhưng trong anh lúc này chỉ có gia đình. Anh nhanh chóng đến trước nhà thờ của Barton. Đúng lúc đó, Barton đã đưa ra phán quyết tử hình. Nhưng khi hắn thấy James, hắn liền lôi Helen và Maggie lên xe và phóng đi. James đuổi theo chiếc xe với cơ hội nhỏ có thể ngăn chặn được Barton. Anh chạy miệt mài và cuối cùng, anh thấy chiếc xe của Barton đỗ ở cạnh một căn nhà gỗ. Anh liền liều mạng xông vào nhưng quá muộn, hắn vừa cầu nguyện xong và đã xử lý Helen và Maggie. James tức giận và bắn hạ Barton.
Đau đớn, James sử dụng siêu năng lực quay trở lại quá khứ. Anh liền xử lý nhanh hơn so với lần trước, và anh lại đuổi theo ô tô của Barton lần 2. Đến nơi, Barton lại đỗ xe cạnh ngôi nhà gỗ và lôi Helen, Maggie xuống. Nhưng lần này, Helen bị nhiễm bệnh nên cô đã giết chết Barton ngay trong lúc hắn cầu nguyện. Lúc này James xông vào và thấy Helen đang thịt Barton. Để bảo vệ con gái, anh bắn chết em gái mình, rồi bế con gái ra về. Vẫn chưa thỏa đáng, anh lại quay ngược thời gian một lần nữa, và lần này cũng như mấy lần trước, Barton lôi Helen và Maggie vào căn nhà gỗ. Trong lúc hắn đang cầu nguyện xin được giết người thì James đến và bắn chết Barton. Helen và Maggie nhìn thấy James, ai cũng mừng rỡ và ôm chầm lấy nhau. Lúc này, SOS nhận được tin của James, họ điều máy bay trực thăng đến đón gia đình của James đi về. Vậy là cuối cùng anh cũng cứu được gia đình. Sau khi đưa gia đình lên máy bay, thì không may, chiếc trực thăng lại bị rơi. Sau đó, James tỉnh dậy và bắt đầu hành trình chạy đến chết của anh. Bộ phim đến đây là kết thúc, ngoài ra James còn có rất nhiều trải nghiệm khác. Trong ngày tận thế, anh đã gặp và quen rất nhiều người. Nhưng mọi thứ cũng không quan trọng nữa, đối với anh gia đình là quan trọng nhất. Anh là đại diện cho những con người bình thường khi phải đối mặt với ngày tận thế. Ngoài anh ra còn có rất nhiều con người khác, những con người tuyệt vọng, nhưng trong họ vẫn luôn có hy vọng trong cuộc sống. Mặc dù trong ngày tận thế, ngày mà đến cả quân đội cũng vô vọng, cũng chém giết lẫn nhau, thì những người dân còn có hy vọng gì? Nên có rất nhiều con người lừa lọc vì mục đích riêng, nhưng trong họ luôn có tình người. Đó là sự hy sinh, sự giúp đỡ. Mặc dù trong ngày tận thế, việc giúp đỡ và cứu người là chuyện khó khăn, nhưng James anh chính là biểu tượng của niềm tin và hy vọng. Và vì gia đình anh có thể làm tất cả. Ok, câu chuyện đến đây là kết thúc. Anh em đừng quên ủng hộ cho Luigi Mario VN nhé. Tạm biệt các bạn.